90 phút sắp tới tại Philadelphia sẽ không đơn thuần là một trận đấu loại trực tiếp. Đây là cuộc sát hạch đầu tiên dành cho ứng viên vô địch số 1 của World Cup 2026. Chỉ một sai số chiến thuật nhỏ, toàn bộ hành trình chinh phục cúp vàng của tuyển Pháp có thể lập tức đổi hướng. Ở phía bên kia chiến tuyến, Paraguay bước vào trận đấu với tâm thế của đội bóng vừa tạo nên một trong những cơn địa chấn lớn nhất giải đấu khi loại Đức sau loạt luân lưu. Họ không còn là đội bóng chỉ biết phòng ngự phản ứng. Họ đã chứng minh mình đủ khả năng kéo mọi đối thủ vào một cuộc chiến tiêu hao thể lực và tâm lý kéo dài hơn 120 phút. Save, turn 16, turn search. Trong khi ảnh hoàn toàn trái ngược, 4 trận toàn thắng, 13 bàn thắng, chỉ thủng lưới 2 lần. Hệ thống tấn công của Didier Deschamps đang vận hành với hiệu suất gần như hoàn hảo khi Mbappé, Dembélé, Olise và Barcola liên tục hoán đổi vị trí, tạo ra những tam giác phối hợp khiến mọi cấu trúc pressing của đối phương đều bị kéo giãn. Seat Turnus Musausen. Nhưng điều khiến bàn hắng nhất lúc này lại không nằm ở Paraguay. Đó là thời tiết. Nhiệt độ tại Philadelphia được dự báo có thể chạm ngưỡng gần 38 độ C, cùng độ ẩm rất cao. Didier Deschamps đã công khai thừa nhận đây có thể trở thành nhân tố làm thay đổi hoàn toàn chất lượng chuyên môn của trận đấu. Khi cường độ vận hành giảm xuống, khoảng trống chiến thuật sẽ xuất hiện nhiều hơn và mọi kế hoạch hack at pressing cường độ cao đều buộc phải tính toán lại. Sai. Ở chiều ngược lại, HLI coi chính điều kiện khắc nghiệt này là lợi thế dành cho Paraguay. Ông tin rằng các học trò vốn quen thi đấu trong môi trường nóng ẩm sẽ thích nghi tốt hơn, đồng thời biến trận đấu thành cuộc chiến sức bền thay vì cuộc đua tốc độ mà tuyển Pháp mong muốn. Side Turnus 13. Đó cũng là lúc bàn cờ xuất hiện. Một bên muốn kiểm soát bóng thật nhanh, luân chuyển thật rộng, tăng nhịp build up để phá vỡ low block. Một bên lại muốn kéo toàn bộ trận đấu vào trạng thái ngắt quãng, giảm nhịp, thu hẹp không gian, buộc đối thủ phải chuyền nhiều hơn thay vì tăng tốc. Và câu hỏi lớn nhất trước giờ bóng lăn không phải là Pháp mạnh hơn Paraguay bao nhiêu, mà là liệu Didier Deschamps có đủ kiên nhẫn để không mắc vào chiếc bẫy không gian mà Gustavo Alfaro đang âm thầm giăng kín khắp mặt cỏ Philadelphia. Bởi trong một trận đấu loại trực tiếp của World Cup, đôi khi kẻ chiến thắng không phải đội tạo ra nhiều cơ hội hơn, mà là đội kiểm soát được từng mét vuông không gian quan trọng đúng thời điểm. Trước khi đi vào phân tích chiến thuật sâu nhất, mọi hệ thống đều bắt đầu từ con người. Và trong một trận đấu loại trực tiếp World Cup, chỉ một sự thay đổi nhân sự cũng đủ làm đảo lộn toàn bộ bản đồ không gian trên sân. Nếu nhìn từ phòng thay đồ của hai đội, đây là cuộc đấu trí giữa hai cách xây dựng lực lượng hoàn toàn khác nhau. Tuyển Pháp bước vào vòng 16 với chiều sâu đội hình gần như tốt nhất giải đấu. Didier Deschamps vẫn sở hữu nhiều phương án xoay tua ở cả ba tuyến. Điều đó cho phép ông duy trì cường độ pressing và tốc độ luân chuyển bóng trong suốt 90 phút, thậm chí cả hiệp phụ nếu cần. Điểm đáng chú ý không nằm ở việc ai sẽ đá chính, mà nằm ở việc Pháp có thể thay đổi cấu trúc chiến thuật mà gần như không làm giảm chất lượng vận hành. Một cầu thủ tốc độ có thể được thay bằng một mẫu tiền đạo chơi giữa các tuyến. Một tiền vệ thiên về kiểm soát có thể nhường chỗ cho mẫu box-to-box giàu năng lượng. Hệ thống vẫn vận hành. Đó là lợi thế cực lớn của những đội tuyển sở hữu chiều sâu lực lượng. Ở chiều ngược lại, Paraguay không có nhiều ngôi sao, nhưng họ có sự ổn định. Bộ khung phòng ngự được duy trì xuyên suốt từ vòng bảng đến vòng loại trực tiếp. Các cầu thủ hiểu rõ vị trí của nhau trong từng pha dịch chuyển. Họ không phòng ngự bằng những pha xoạc bóng liên tục, họ phòng ngự bằng khoảng cách. Khoảng cách giữa hai tuyến luôn được giữ rất hẹp. Khoảng cách giữa trung vệ và hậu vệ biên gần như không bị kéo giãn. Đó là lý do nhiều đội kiểm soát bóng rất nhiều trước Paraguay, nhưng lại tạo ra rất ít cơ hội thực sự nguy hiểm. Nếu phân tích sâu hơn, Didier Deschamps nhiều khả năng sẽ không yêu cầu đội bóng tăng tốc ngay từ đầu. Ông hiểu rằng Paraguay luôn muốn đối phương nóng vội. Vì vậy, nhịp build-up của Pháp nhiều khả năng sẽ được triển khai theo 3 giai đoạn. Giai đoạn đầu, kiểm soát bóng, buộc Paraguay lùi thấp. Giai đoạn 2, tăng tốc bằng các pha đổi cánh thật nhanh, kéo giãn khối phòng ngự. Giai đoạn cuối, đánh trực diện vào khoảng trống vừa xuất hiện bằng những pha xâm nhập của hàng công. Đây là kiểu điều tiết pacing rất điển hình của Deschamps. Không pressing liên tục, không tấn công dồn dập, mà tăng tốc đúng thời điểm.
chỉ cần 3 đến 5 phút bùng nổ. Thế trận có thể đổi chiều hoàn toàn. Trong khi đó, HLV Gustavo Alfaro nhiều khả năng sẽ chọn hướng tiếp cận ngược lại. Ông muốn trận đấu diễn ra chậm, rất chậm, càng ít pha chuyển trạng thái tốc độ cao. Paraguay càng có lợi, bởi khi tốc độ giảm xuống, khối phòng ngự luôn có đủ thời gian tái lập vị trí. Điều này giúp họ hạn chế tối đa những pha khai thác half space vốn là vũ khí nguy hiểm nhất của tuyển Pháp. Một chi tiết rất đáng quan sát chính là cách Paraguay xử lý sau khi giành lại bóng. Họ sẽ không phản công bằng quá nhiều cầu thủ, thường chỉ 2 hoặc 3 người tham gia pha chuyển trạng thái đầu tiên. Nhưng điều quan trọng là tốc độ đưa bóng vượt qua tuyến pressing đầu tiên của Pháp. Nếu thành công, toàn bộ cục diện không gian sẽ đảo chiều chỉ trong vài giây. Về phía tuyển Pháp, gương mặt có khả năng tạo ra khác biệt lớn nhất vẫn là Entity Athlete Kylian Mbappé. France Kylian Mbappé tốc độ mà là khả năng lựa chọn thời điểm tăng tốc. Dữ liệu theo dõi chuyển động cho thấy anh thường không bứt tốc liên tục. Thay vào đó, Mbappé chờ đúng khoảnh khắc hậu vệ đối phương xoay người hoặc dịch chuyển sai nửa bước. Đó là lúc anh tăng tốc. Khoảng cách chỉ vài mét, nhưng đủ để phá vỡ toàn bộ cấu trúc phòng ngự. Ở phía Paraguay, điểm tựa lớn nhất lại nằm ở trung tâm hàng phòng ngự. Không phải bởi những pha tắc bóng đẹp mắt, mà bởi khả năng giữ cự ly đội hình. Chỉ cần tuyến giữa đứng đúng vị trí, các trung vệ sẽ không phải lao ra khỏi khu vực bảo vệ. Đó chính là nền tảng giúp Paraguay duy trì hệ thống low block rất khó bị xuyên phá. Vì vậy, quân bài tẩy thực sự của trận đấu có thể không nằm ở người ghi bàn, mà nằm ở người đầu tiên khiến cấu trúc không gian của đối phương bị lệch khỏi trạng thái cân bằng. Chỉ một lần mất cự ly, chỉ một pha di chuyển chậm nửa nhịp, hoặc chỉ một quyết định thay người đúng thời điểm từ băng ghế chỉ đạo. Tất cả đều có thể tạo nên bước ngoặt của trận đấu trước khi bản đồ chiến thuật trên sân được vẽ lại hoàn toàn. Nếu nhìn trận đấu này dưới góc độ bản đồ GIS chiến thuật, đây không phải cuộc đối đầu giữa hai đội bóng. Đây là cuộc va chạm giữa hai mô hình kiểm soát không gian hoàn toàn đối lập. Tuyển Pháp muốn mở rộng mặt sân, Paraguay muốn thu hẹp mặt sân. Hai triết lý ấy sẽ va chạm ngay từ những giây đầu tiên. Pháp nhiều khả năng vẫn xây dựng thế trận bằng cấu trúc 3-2 khi build up. Hai trung vệ mở rộng biên, hậu vệ cánh dâng rất cao. Một tiền vệ lùi xuống tạo thành trục điều phối đầu tiên. Mục tiêu rất rõ, kéo toàn bộ khối phòng ngự Paraguay giãn theo chiều ngang, buộc đối phương phải rời khỏi khối compact. Và ngay khi khoảng trống xuất hiện, đòn đánh sẽ không đến từ trung lộ, mà đến từ half space. Đó luôn là khu vực nguy hiểm nhất trong hệ thống tấn công của tuyển Pháp. Half space chính là hành lang nằm giữa trung vệ và hậu vệ biên. Đây là nơi hậu vệ rất khó quyết định nên lao lên hay tiếp tục bọc lót. Chỉ cần chậm nửa nhịp, khoảng trống sẽ lập tức bị khai thác. Nếu quan sát các trận đấu gần đây, phần lớn những pha dứt điểm chất lượng cao của tuyển Pháp đều xuất phát từ khu vực này. Không phải ngẫu nhiên, đó là kết quả của quá trình overload. 3 hoặc 4 cầu thủ liên tục tạo ưu thế quân số ở một biên, lôi kéo toàn bộ khối phòng ngự dịch chuyển, sau đó đảo cánh thật nhanh. Chính khoảnh khắc chuyển trạng thái ấy là lúc toàn bộ bản đồ phòng ngự đối phương xuất hiện những khoảng trắng. Khoảng trắng chính là dữ liệu mà Pháp luôn tìm kiếm. Ở chiều ngược lại, Paraguay gần như chắc chắn sẽ không pressing quá cao, họ sẽ ưu tiên low block. Khối đội hình lùi rất thấp, khoảng cách giữa 4 hậu vệ và 4 tiền vệ chỉ khoảng 10 đến 15 mét. Điều đó khiến trung lộ gần như bị khóa kín. Mục tiêu của Paraguay không phải cướp bóng sớm, mà khiến đối phương truyền thêm một nhịp, rồi thêm một nhịp nữa, cho đến khi tốc độ luân chuyển giảm xuống. Ngay lúc ấy, khối phòng ngự sẽ đồng loạt dâng lên, thu hẹp toàn bộ góc chuyển. Đó là cái bẫy chiến thuật rất nhiều đội bóng lớn từng mắc phải. Khi kiểm soát bóng nhiều hơn, không đồng nghĩa tạo ra nhiều cơ hội hơn. Nếu nhìn bằng bản đồ nhiệt, bạn sẽ thấy một điểm cực kỳ thú vị. Pháp thường tạo mật độ chạm bóng rất lớn ở hai hành lang trong khi Paraguay lại tập trung đông quân số quanh zone 14. Zone 14 là khu vực ngay trước vòng cấm, được giới phân tích dữ liệu coi là ô vuông vàng của bóng đá hiện đại. Bởi từ đây, một đường chọc khe, một cú sút xa hay một pha phối hợp một chạm đều có thể tạo ra chỉ số XG rất cao. Vì vậy, ai kiểm soát được zone 14, người đó gần như kiểm soát được chất lượng cơ hội ghi bàn. Một điểm đáng chú ý khác chính là thời điểm chuyển trạng thái. Tuyển Pháp nổi tiếng với counter-pressing.
Ngay sau khi mất bóng, 3 đến 4 cầu thủ lập tức áp sát, không cho đối phương có thời gian ngẩng đầu. Điều này giúp họ giành lại quyền kiểm soát chỉ sau vài giây. Nhưng Paraguay lại là đội rất kiên nhẫn. Họ không vội triển khai, không mạo hiểm chuyền ngắn. Thay vào đó, họ thường đưa bóng thật nhanh sang biên hoặc thực hiện đường chuyền dài vượt tuyến. Mục tiêu không phải phản công ngay, mà đưa bóng ra khỏi vùng pressing. Đó là khác biệt rất lớn về tư duy không gian. Một bên cố giữ bóng trong phạm vi nhỏ để tạo ưu thế quân số. Một bên cố đưa bóng ra khỏi vùng nguy hiểm càng nhanh càng tốt. Nếu trận đấu diễn ra đúng dự báo, sẽ xuất hiện 3 tọa độ quyết định. Tọa độ thứ nhất, half space cánh trái của Paraguay. Nếu Pháp overload thành công khu vực này, khối phòng ngự Paraguay sẽ buộc phải co cụm. Khoảng trống phía đối diện sẽ lập tức mở ra. Tọa độ thứ hai, zone 14. Đây sẽ là nơi diễn ra nhiều pha tranh chấp nhất. Chỉ cần một cầu thủ kiểm soát bóng quay mặt được về khung thành, cấu trúc phòng ngự sẽ lập tức bị phá vỡ. Tọa độ cuối cùng không nằm trong vòng cấm mà nằm ở khu vực giữa sân. Đó là nơi quyết định đội nào giành được bóng hài. Những pha bóng bật ra sau tranh chấp đầu tiên. Theo dữ liệu hiện đại, rất nhiều bàn thắng bắt nguồn từ quyền kiểm soát bóng hài. Đội thắng trong khu vực này thường cũng là đội kiểm soát hoàn toàn nhịp độ trận đấu. Vì vậy, nếu chỉ nhìn tỷ lệ cầm bóng, bạn sẽ rất dễ đánh giá sai thế trận. Điều quan trọng hơn là đội nào kiểm soát được nhiều không gian giá trị hơn. Đó mới là bản chất của bóng đá hiện đại, và cũng chính là triết lý phân tích bằng GIS mapping. Không chạy theo trái bóng, mà theo dõi sự dịch chuyển của khoảng trống. Bởi cuối cùng, bàn thắng luôn xuất hiện ở nơi mà cấu trúc không gian vừa bị phá vỡ. Trước khi đi đến dự đoán cuối cùng, cần nhắc lại một nguyên tắc của phân tích không gian dữ liệu. Bóng đá loại trực tiếp không phải trò chơi của tỷ lệ cầm bóng, mà là cuộc chiến của những thời điểm bẻ gãy cấu trúc đối phương. Nếu tuyển Pháp ghi bàn trong khoảng 20 phút đầu, cục diện trận đấu gần như sẽ chuyển sang một trạng thái hoàn toàn khác. Cảnh khác, Paraguay sẽ buộc phải rời khỏi khối low block vốn được tổ chức rất chặt chẽ. Khi đội hình dâng cao hơn để tìm bàn gỡ, khoảng trống phía sau hai hành lang biên sẽ mở ra nhiều hơn. Đó chính là môi trường lý tưởng để Pháp triển khai transition attack với tốc độ rất cao. Khi ấy, trận đấu có thể xuất hiện thêm nhiều cơ hội có giá trị extra lớn. Tỷ số hoàn toàn có thể được nới rộng trong khoảng 30 phút cuối. Nhưng nếu Paraguay giữ sạch lưới sau hiệp 1, kịch bản sẽ thay đổi đáng kể. Sự kiên nhẫn của tuyển Pháp sẽ bị thử thách. Các hậu vệ biên sẽ dâng cao hơn. Khoảng cách giữa tuyến phòng ngự và tuyến giữa bắt đầu kéo giãn. Đó là thời điểm Paraguay chờ đợi để tung ra những đường chuyền vượt tuyến hoặc các pha phản công trực diện vào khoảng trống sau lưng hàng thủ. Đây là mẫu trận đấu mà chỉ cần một tình huống cố định, một pha bóng hai hoặc một sai số trong khâu rest defense, toàn bộ thế cân bằng có thể bị phá vỡ. Một khả năng khác cũng rất đáng chú ý, nếu tỷ số vẫn là 0-0 sau 70 phút. Nhịp độ trận đấu sẽ không còn phụ thuộc vào chiến thuật ban đầu. Nó sẽ phụ thuộc vào chiều sâu đội hình và khả năng thay người. Những cầu thủ vào sân từ băng ghế dự bị sẽ quyết định tốc độ luân chuyển bóng, đồng thời tạo ra những cấu trúc không gian hoàn toàn mới mà dữ liệu trước trận không thể phản ánh đầy đủ. Nhìn dưới góc độ bản đồ dữ liệu, Pháp vẫn là đội có nhiều lợi thế hơn. Họ tạo ra lượng cơ hội chất lượng cao, ổn định hơn. Khả năng kiểm soát zone 14, khai thác half space và thực hiện counter pressing sau khi mất bóng đều ở đẳng cấp rất cao. Paraguay lại sở hữu một hệ thống phòng ngự kỷ luật. Họ có thể khiến đối thủ gặp rất nhiều khó khăn nếu duy trì được cự ly đội hình và hạn chế các khoảng trống giữa hai tuyến. Điểm mấu chốt của trận đấu sẽ không nằm ở số lần dứt điểm, mà nằm ở chất lượng của từng cơ hội. Đội nào buộc đối phương phải di chuyển khỏi cấu trúc phòng ngự chuẩn trước, đội đó sẽ nắm quyền kiểm soát trận đấu dựa trên dữ liệu phong độ, chất lượng nhân sự và mô hình không gian chiến thuật. Tôi nghiêng về một chiến thắng dành cho tuyển Pháp. Dự đoán tỷ số Pháp 2-0 Paraguay. Bàn mở tỷ số nhiều khả năng đến từ một pha khai thác half space hoặc tình huống chuyển trạng thái nhanh. Bàn thắng thứ hai có thể xuất hiện khi Paraguay buộc phải dâng đội hình trong giai đoạn cuối trận. Nhưng bóng đá luôn hấp dẫn bởi một chi tiết rất nhỏ. Chỉ một sai số trong khâu tổ chức không gian, mọi mô hình dự báo đều có thể đảo chiều. Nếu bạn yêu thích cách phân tích bóng đá bằng bản đồ hóa không gian dữ liệu GIS Mapping,
nơi mỗi đường chuyền, mỗi khoảng trống và mỗi quyết định chiến thuật đều được giải mã bằng tư duy khoa học thay vì cảm tính. Hãy đăng ký kênh Viên Khanh GIS để đồng hành cùng những video chuyên sâu tiếp theo về World Cup 2026. Và bây giờ, câu hỏi dành cho tất cả các bạn. Nếu là Didier Deschamps, bạn sẽ tiếp tục kiên trì với cấu trúc build-up quen thuộc để áp đặt thế trận ngay từ đầu? Hay chủ động giảm nhịp, chờ Paraguay lộ khoảng trống rồi mới tung đòn quyết định? Hãy để lại quan điểm của bạn dưới phần bình luận. Biết đâu, chính ý kiến của bạn sẽ mở ra một góc nhìn chiến thuật hoàn toàn khác. Riding